Chào các bạn, hôm nay ngoài trời khá là mưa nên nhân tiện mình cũng lôi máy quay ra quay lại một cái video để chia sẻ về góc làm việc của mình ở thời điểm hiện tại. Ở lần này thì sẽ có một số update nhỏ so với góc setup năm 2023 của mình. Các bạn cùng xem và cho mình xin ý kiến nha. Thứ nhất, bàn phím. Bàn phím mình đang dùng là một con Neo 65 tạ Mirror Dust PCB 31Hz. Thiết kế con phím 65% đến từ Neo Studio này thì mình thấy là nó đẹp và tối giản. Mình build với switch Cherry Hyperglide Black đã được burn 2 triệu. Mình thích gõ nhẹ nhàng đầu ngón tay thôi nên mình đã thay spring 50g hết cho toàn bộ con phím. Thứ hai là vertical mouse, chuột dọc đến từ nhà Ugreen. Tính đến lúc mình quay cái video này thì mình đã sử dụng con chuột này được khoảng 2 tuần. Lý do mình mua thì mình bị đau cổ tay do sử dụng máy tính quá nhiều. Trải nghiệm của mình thì nó khá là ngon. Tất nhiên là không có đa nhiệm được như con Logitech Master 3 của mình được. Nhưng mà con Ugreen này thì nó cầm cực kỳ thoải mái. Sẽ mất khoảng 1 đến 2 tiếng đầu để làm quen thôi. Còn lại là sử dụng rất là thích luôn. Tiếp theo ở đây là cặp loa Audio Engine A2 Plus. Mình thấy nó đẹp và tối giản. Không hề có một cái nút nào để ở ngoài mặt loa hết nên đây là một cái điểm nhấn mà mình cực kỳ thích. Mình thấy nó phù hợp với góc làm việc của mình. Về âm thì mình không biết phải nói sao, nhưng mà theo ý kiến cá nhân của mình thì mình thấy nó khá hay. Và con A2 cộng này thì nước sơn của nó rất đẹp luôn các bạn. Mình đang kết nối qua cổng USB. Trên kệ thì mình đang để một cái đèn đốt nến thơm giúp tĩnh tâm hơn. Đèn đốt nến này thì có một điểm mà mình chưa ưng, đó chính là khoảng cách từ đế đến bóng đèn hơi cao, hơi xa thì phải bật tối đa công suất thì nến nó mới bắt đầu chạy lỏng được. Mình hay dùng nến nhỏ nữa nên để khắc phục cái tình trạng này thì mình có dùng thêm một cái lọ thủy tinh để chèn vào ở giữa như thế này. Thì việc này sẽ giúp tiết kiệm điện hơn và độ hiệu quả cũng cao hơn. Với cách này thì chỉ cần bật ở cái mức nhỏ thôi là đủ để đốt nến rồi. Về ghế ngồi thì mình đã nâng cấp lên một cái ghế công tác học tốt hơn, có tên là Mansion Vera 6D. Theo cảm nhận cá nhân của mình thì sau 1 năm sử dụng thì thấy ghế vẫn rất tốt. Có lưng chống gù, nâng hạ đầu, cổ, lưng, mông, trượt ghế, nâng hạ xoay tay đủ hết luôn. Nhưng mà thực tế sử dụng của mình thì mình chỉ để một mức cố định thôi, rồi ngồi mãi từ trước đến nay. Ghế này thì khá là mát vì nó là dạng lưới. Tuy nhiên cảm nhận cá nhân của mình thì ghế này cái phần chân vẫn kiểu bị oxy hóa ha. Về đèn màn hình thì mình vẫn trung thành với con Asus Pro đã 2 năm sử dụng của mình. Mà nó rất là ngon, sáng đều và không bị chết bất cứ cái led nào. Và tất nhiên là đỡ mỏi mắt hơn rất nhiều. Sẵn tiện để nói về đèn thì mình cũng lia cái máy quay qua cái góc đọc sách của mình trước khi ngủ luôn. Mình hay nằm đọc sách nên cũng set up một cái góc nhỏ chỗ giường để đọc sách trước khi ngủ. Về máy đọc sách thì mình đang dùng một con Kindle Paperwhite 5 hàng refurbished, hay người ta còn gọi là hàng đổi trả bảo hành đó ha. Về nguyên tắc thì nó cũng như máy mới thôi, chế độ bảo hành thì cũng như máy mới vậy. Con này thì mình thấy tiện, mình hay mang theo nó bỏ trong túi rồi mang đi theo mỗi khi đi xa. Ở dưới bàn của mình thì mình để một cái túi đeo và một cái tủ chống ẩm. Mùa này thì mưa khá nhiều nên độ ẩm khá cao. Và cái việc có một cái tủ chống ẩm này là cực kỳ cần thiết. Mình đã từng bị mất 5 triệu trong con lens bị móc ha. Nên nếu mà các bạn có trải qua thì các bạn sẽ hiểu. Sẵn thì mình cũng xin chia sẻ cái rèm luôn. Cái rèm mình đang đi đây là cái rèm cuốn. Rèm này thì độ cản sáng rất tốt. Mình thì bị chứng khó ngủ nên phải trang bị nó. Máy lọc không khí thì mình vẫn đang xài là con Xiaomi Pure 4Lite. Mình đã thay lõi nó 1 lần rồi. Cảm nhận thì nó vẫn rất là ổn và êm. Quay xong cái video này thì cũng hết mưa rồi các bạn. Mình sẽ quay trở về làm việc tiếp đây. Chúc các bạn một ngày học và làm việc thật tốt. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình.